trái đất này. Sự ra đi của thiếu tướng Trang Sĩ Tánh là một chiến sĩ cao cấp ở trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa, và hôm nay chúng ta phải chứng kiến cái cảnh tượng Việt cùng với gia đình, cùng với cộng đồng, cùng với đạo bạn để chia sẻ nỗi niềm đau thương này. Một kiếp nhân sinh chúng ta phải nhận chịu. Trước hết xin được cung kính cảm tạ tấm lòng yêu thương của chư Tôn Đức. Đặc biệt ở đây, ngoài cái tình thân gia đình giữa gia đình với chư Tăng, thì còn có cái tinh thần liên hệ trong tổ chức của Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Hải ngoại tại Hoa Kỳ. Chúng tôi hôm thứ 6, thứ 7, chủ nhật 11, 12 và 13 tháng 10 mới vừa qua, chúng tôi đã hình thành lên được một tăng ban chấp hành của hội đồng đại diện, hội đồng điều hành của Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Có mặt trong nhà nguyện này, chúng tôi có 5 vị tăng ni và chúng tôi hết 4 vị, chúng tôi hết 6 vị tăng ni, 6 vị tăng ni mà chúng tôi có đến 6 vị chức sắc và nhiều vị cư sĩ khác là chức sắc của hội đồng điều hành, mà cô Quỳnh Hồ Hương đại diện cho Tăng Quyến là một trong những vị trong hội đồng điều hành. Do đó xin được thay mặt Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Hải ngoại tại Hoa Kỳ, thay mặt với các cơ cấu lãnh đạo của giáo hội, đó là Viện Tăng Thống với Đức Tăng Thống, Viện Hóa Đạo, có Viện Kiểm người Hóa Đạo, Văn phòng 2 với Chủ tịch Văn phòng 2. Như vậy chúng tôi ở đây trong tăng lễ này, cái sự hiện diện của Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất với tất cả sự trân trọng giới thiệu trên, xin đại diện và thay lời quý ngài và quý vị trong các cơ chế của giáo hội thành thật gửi lời chia buồn nguyện cầu ơn trên tam bảo giáo hội chư thiện thần giáo hội chúng tôi cũng như trong đại gia đình và đồng hương Phật tử có xin được hồi hướng nhất quan hồi hướng cho hương linh thiếu tướng Trang Thị Tánh, pháp danh Chơn Đức, sinh ngày 15 tháng 3 năm 1937 và mộng vào ngày 10 tháng 10 năm 2019, được cảm nhận và ân đức thừa hưởng phước lành siêu sinh tịnh độ. Kính bạch quý ngài và quý vị, đây là một nỗi đau buồn và mất mát lớn, không những chỉ có gia đình Tang Quyến mà tất cả chúng ta, không phân biệt người Việt Nam ở hải ngoại. Sự mất mát này rất là to lớn, thì dĩ nhiên không thể có cái sự đền bù nào. Nhưng điều đó nó không phải là một sự xui xẻo đến cho chúng ta, và đặc biệt là trong Tang Quyến, nhưng đó là đại thường của cuộc đời. Tất cả chúng ta đều phải chấp nhận, dầu đó tín ngưỡng nào, dầu đó cho chủng tộc nào, dầu đó trong gia đình nào, chúng ta đều phải chấp nhận sinh tử sự đại. Có sinh thì đã có tử, có đến và có đi phận. Do vậy, từ cái lý giải ở trên không phải là cá nhân đưa ra, nhưng đó là lý giải của tất cả các bậc cao minh, các bậc thiện tri thức, và đặc biệt là lý giải của các tôn giáo đều chia sẻ cùng một thông điệp, đó là không thể thiết lập bất cứ một cái hạnh phúc vĩnh cửu nào trên trần gian này. Nhưng mà đạo Phật nhắc nhở cho chúng ta, khi nào chúng ta cùng sống, cùng hít thở, cùng có sự liên hệ chung quanh mà chúng ta có thể cảm nhận được, thì chúng ta phải cố gắng thể hiện cái gì có thể làm được qua lời nói cho tốt, qua hành động cho tốt và qua suy nghĩ cho tốt. Và tất cả cái sự liên hệ đó chúng ta trân quý và thiết lập một sự quan hệ như ở trên từ bi, trí tuệ, bao dung, cảm thương, cảm nhận, tha thứ. Xin được đôi lời như vậy ngắn gọn trong tiếng Việt. Xin thưa quý ngài và quý vị, trong gia đình Tang Quyến có những người con, người cháu và thậm chí có những người bộ quốc tới hôm nay. Xin được thay lời chư tăng để có đôi lời trong tiếng Anh. Good afternoon. Welcome to all of you to the funeral service today. We all sorrow about the loss of our loved ones, especially the family lost their loved one, the big loss. What we call that the greatest
a work of life and death. Life, we are now, but in death, our loved one passing away become the someone in the past, not touching at the moment, the present. What the Buddha said, we need to get back the Buddha's teaching. Based on that, help us to overcome and to keep moving with the awareness in our mind, and whoever have aware of everything, especially the truth of life. The truth of life, Buddha said, we are subject to aging. Aging is unavoidable. We are subject to illness. Illness is unavoidable. We are subject to death. Death is unavoidable. We will grow different, separate from all that is dear and appealing to us. We are the owner of our actions, hers to our actions, born to our actions, related through our actions, and live dependent on our actions. Whatever we do, for good or for evil, to that we are responsible. We should often reflect on this. We should maintain on the complete contemplation of the independent of origination. All formation is impermanent. All formation is suffering. All Dhamma are the no self. Life is not permanent. Death is ended permanent. We will die surely. All life ends in death. Our life is impermanent. We should not maintain it unchangeable. Our death is indeed unchangeable. Surely, this body cannot be maintained for long once it is devoid of consciousness. It is discarded like a piece of useless rotten log. All formation is impermanent. Once it appears, it will disappear. When the formation is exceeded totally, then nirvana or true happiness is indeed the spring place. So we are here to witness the sorrow of the mankind. We are the individual of the mankind, and mankind should be one day. We are here. That means that we go just one way, from birth to death. But between birth to death, we have plenty of opportunity, plenty of time to do something good for ourselves and for others. Doing good, what the Buddha said, do not do bad, try do good, and purify one's mind. So we have a lot of opportunity to do something good for our loved ones, our friends, all who dear or not dear to us. By that way, we build up a lot of good meritorious deed, and the merit, that's the force, the energy to protect who do good. So now, at the funeral, to the big one, the Buddha taught us something we need to keep in mind. And that way, we respect ourselves, and especially we respect and we love our loved one who passed away. General
Trang Sĩ Tăng, Buddhist name Chơn Đức, date of birth 15 March 15th 1937, and passing away October 10th 2019 at age 82 years old. Thank you for your sharing, for your supporting, for your loving, for your prayer. And that's what I would like to be on behalf of Venerable monks and nuns, the members of Unified Buddhist Church of Vietnam, just to share a few words with you. May you all be well and happy. Thank you. Cảm ơn quý ngài có thể quý vị. Chúng con xin thành kính chào Hòa thượng Việt và con nhận thấy có ngài Hòa thượng Nguyên Đản cùng chư tăng chùa Việt Nam đất Việt. Và sau lời đạo từ của ngài Hòa thượng Nguyên Việt, đó là lời cảm tạ quý vị trong gia đình. Và ngày tôi xin kính mời Phật tử Hưởng. Nam mô Sư Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa quý quan khách và thân, kính thưa toàn thể giáo quyến, là một người con Phật, chúng con vẫn biết cuộc sống này chỉ là ngoại tạm, mà chúng tôi đến và đi là nghiệp của mỗi cá nhân. Tuy vậy, phàm tâm vẫn còn trước sự sinh ly tử biệt, làm sao tránh khỏi những trúng độc trong tâm tư. Đó cũng là điều làm cho chúng tôi có thể thiếu sót trong lúc tăng gia bối rối. Chúng con kính lễ chư tôn đức tăng ni, Hòa thượng Việt, Chủ tịch Hội đồng điều hành Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất, Hòa thượng Minh Tâm, Hòa thượng Huyền Giác, Phó Chủ tịch Hội đồng điều hành Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất, Hòa thượng Thường Niệm, Phó trụ trì chùa Liên Hoa, Thượng tọa Trí Tịnh, Phó Chủ tịch Hội đồng điều hành Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất, trụ trì chùa Phật Pháp, Tybor Dr,
sư cô Tự Minh, sư cô Trúc Thành và tất cả những chư tôn đức tăng trong và tất cả những người trong ban hộ niệm Phật tử trong chùa Liên Hoa đã có lòng viên mẫn tụng kinh cầu nguyện và chia buồn cùng giao quyến. Chúng con kính nguyện quý ngài pháp thể an khang, chúng sanh dị độ. Chúng tôi cũng xin tri ân tất cả quý quan khách thân bằng quý phụ đã đến chia buồn và góp lời cầu nguyện với chúng tôi. Nếu có điều chi sơ sót, xin mong quý vị niệm tình tha thứ. Toàn thể gia quyến chúng tôi đồng bái tạ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bụt Tha Gia. Nam mô Tham Ma Gia. Nam mô Sang Kha. Sau lời cảm tạ của cô Phật tử của chúng tôi xin kính mời anh Jimmy đại diện gia đình để chúng ta cảm tạ và ghi lãnh đối với Phật. Good afternoon. My name is Jimmy Trang, the son of An Trang, whom we have all gathered here today to commemorate his life. I'd like to thank his family, friends, and our venerable monks and nuns for being here to remember my father today. I'd like to thank my mother for being the anchor and rock in our family through all these years. We all love you with all our hearts and admire the compassion you have shown, Dad. I'd like to express my gratitude and love for my sisters Lon, Julie, and Jennifer for being ever present and the love they've shown for the family through the difficult times. I'd like to thank my brother-in-law Steve, Tu, and Trung for being so incredibly supportive of their wives through this journey. I'd like to recognize my niece, Ashley, and nephew, Daniel, that have made Grandpa so proud with every chapter and accomplishment in their lives. My wife, Josie, is with my sons, and they send all their love to their grandpa in life and afterwards in death. In addition, I'd like to recognize my father's brothers and sisters and their children that were able to be here in person and those that are not, but are here in their hearts. There are so many family and friends that are present, and if I did not mention you, it is not because we do not recognize your love and respect of my father. My father was hardworking, strong, loving, and gentle. He loved his family and was always willing to do whatever was necessary to provide for my mother and 3 sisters. He would put his family's needs in front of his own throughout his life. My dad taught me the value of hard work and also taught me to persevere and push through the obstacles and barriers that present themselves in life. My dad was truly proud of his children in the way we've all grown up. My dad would look around and always be so proud of his children and grandchildren and boast of their accomplishments to whomever would listen. We are blessed that he was able to see the birth of his latest grandchild, Kang, and knows he will always be guarding over him. I always knew I had a special father, but once I had my own children, I truly came to realize how fortunate I was to have him as my father. It is through his example that I learned to be the father and man I am today. We, his children, are grateful for him giving us opportunities to allow us to become the best men and women we could become with his guidance and wisdom. I'd like to close not with a quote or a poem, but a simple goodbye to my father, and that his memory always live in his children's hearts and minds. And I know his soul will watch over his family forever, just as they did in life.
tiếp theo chúng tôi xin kính mời bà vợ của Chuẩn Tướng Trang sẽ tất là cô Trang. Xin kính mời cô. In the last few days, family members have been sharing photos that capture my brother's life. He was there as an important, proud public figure, and he was there as husband, father, brother, uncle, and grandfather. He was proud of his political accomplishments, but had he been asked to name the one thing he cherished most in his life, I believe my brother's answer would have been family. My sister reminds us of my brother's steadfast presence at all the family gatherings. Ours are most likely fairly typical. They inevitably involve eating and sharing family stories. Stories that had been told what seems like thousands of times, usually with the same punchlines. But the beautiful thing is the laughter which always seems fresh, as if we were hearing those stories for the first time. If photos had been brought by himself or someone else, my brother would quietly sit back, exuding serene pride and joy as we exclaimed, giggled, and yes, retold the old stories. Sometimes he would laugh at something that was said by some family member, a clear, ringing laugh, a laugh so full of real joy and pleasure that I ache here remembering it. I miss his laughter. I miss his some spontaneous happiness, and I wish he had allowed himself more of them. My brother embraced responsibilities early in life, the kind of responsibilities that led to ambitions, and ambitions became achievement. As the years went by, his seriousness came to be the person most people saw, but to me, the real Trang was a family man, whose generosity would be there for the asking, and whose love was constant and true. Success and love are measured in various ways by different people. For me, my brother achieved success in having brought his family to safety all those years ago, in accepting and embracing responsibilities for all of us, in making sacrifices and doing with vows that we, his family, have all we needed. Only deep love and a true heart could have done that. This is what I will remember and treasure about my brother. And I can imagine him now, serenely and quietly watching and listening, perhaps frowning a little because I'm saying all the wrong things, and yet loving me anyway. I hope he is here. I wish him to know he will always be cherished and loved, and that we will try to continue to tell those old stories at family gatherings, pass them on to the next generation and the next. Keep alive the memories of those who have passed on. We will try to remember them as real people who influenced and shaped us as he did. We will do our best, and even if we fail, I know and I will go on loving us. Sau phần phát biểu của cô Trang, tiếp tục chúng tôi xin kính mời cư sĩ Trần Diễn, đại diện cho ban thị tham bản sự liên hoa để chia buồn tang. Kính bạch chư tôn đức tăng ni, kính thưa quý tăng quyến, kính thưa quý thân hữu, những người yêu thương thiếu tướng đã đến đây tham dự để nói lên lời thương tiếc cũng như chia buồn phân ưu cùng tăng quyến.
Kính thưa quý ngài, vào giờ phút cuối trước khi thiếu tướng ra đi, đối với chúng tôi, thiếu tướng là một người đáng kính. Mặc dầu thiếu tướng coi chúng tôi là người anh em, thì tôi có một chút duyên được hộ niệm thiếu tướng trước khi ra đi. Và cái vui nhất trong cuộc đời của tôi thường hay nói, tôi thích đi đám ma hơn là đám cưới. Bởi vì nơi đó tôi chia sẻ trọn vẹn cái tấm lòng của mình. Và hôm nay cũng vậy, ở trong cái tang lễ như thế này, với sự âm mùi thương tiếc, trước nhất xin chia sẻ niềm đau tới anh chị, tới chị và các cháu và các anh chị em trong tang viếng. Xin đời thay mặt cho ban hộ trì Tam Bảo chùa Liên Hoa, ban hộ niệm chùa Liên Hoa và tất cả các anh chị em trong đại gia đình chùa Liên Hoa, cũng như đại gia đình của giáo hội. Và chúng tôi là tổng vụ trưởng, tổng vụ cư sĩ. Chúng tôi đã mất đi một cư sĩ trước kia, mà chúng tôi mơ ước rằng có một ngày anh sẽ giúp chúng tôi gây dựng nên một cư sĩ. Bây giờ chúng tôi xin thưa cùng anh đúng không? Thiếu tướng ơi, thiếu tướng là một tướng lãnh kiên cường uy dũng, một nhà cách mạng lão thành mà tôi luôn ngưỡng mộ, một tấm gương sáng cho người trai yêu nước theo tiếng gọi của non sông, của tổ quốc. Mà thiếu tướng luôn trang trọng cho một hướng đi hộ pháp, hộ tổ dân. Thiếu tướng luôn nhắc nhở tôi rằng thiếu tướng là một người ở trong làm việc âm thầm và luôn luôn ở trong chính nước tìm hiểu sự ngoại giao. Từng thiếu tướng ra đi, không một lời từ biệt, không một lời từ biệt anh em cựu quân dân quân lực Việt Nam Cộng Hòa ở hải ngoại này, mà thiếu tướng là người lãnh đạo. Thiếu tướng không từ biệt cả anh em cảnh sát, người yêu thương thiếu tướng lúc nào sẽ thắng. Họ vẫn còn đây, những trái tim đầy nhiệt huyết vẫn còn đây, bao chi hùng vẫn anh liệt, hào kiệt vẫn còn đây, than nước Việt vẫn chìm trong biển lửa khổng lồ, người dân vẫn lầm than biết lệ. Thiếu tướng đành bỏ các đồng chí này đi sau đó. Tôi thẹn mình với cái thân già, lực bất tòng tâm, đành phải nương chờ của. Thiếu tướng ơi, sen chùa vẫn xanh biên biết, hoa từ bi vẫn nở ngát hương, đóa vương cao đó lõa mặt hồ, chờ người dựng lại cơ đồ Việt Nam. Thiếu tướng ơi, người là núi cao sừng sững trong trái tim của những gia đình và các huynh đệ, các đồng chí, các anh em. Hôm nay trước linh cữu của thiếu tướng, xin trải lòng thương tiếc và cầu chúc hương linh sẽ ra đi về với chân Phật. Thiếu tướng đi rồi biển biệt chân mây, vợ con bằng hữu còn đây,